Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh tin tức bóng đá của chúng tôi. Liverpool đã kết thúc năm 2025 bằng một chiến thắng quan trọng 2-1 trước Wolves ngay tại sân nhà Anfield. Hai bàn thắng này trong hiệp 1 đã giúp Lữ đoàn đỏ nối dài chuỗi thành tích đối đầu ấn tượng và duy trì mạch thắng tại ngoại hạng Anh. Sau những phút đầu giằng co, Liverpool đã cụ thể hóa sức ép ở phút 41. Từ đường căng ngang của Jeremy Frimpong, Jan Gerzeven bứt dứt điểm uy lực mở tỷ số. Chỉ một phút sau, Hugo Ekitike kiến tạo để Florian Wirtz băng xuống, khéo léo trích bóng ghi bàn thắng đầu tiên của anh tại Premier League. Nhân đôi cách biệt, sang hiệp 2, Wolves có bàn gỡ ở phút 51 nhờ công của Santiago Bruno. Tuy nhiên, đó là tất cả những gì họ làm được. Chung cuộc, Liverpool bảo toàn chiến thắng 2-1, giành trọn 3 điểm quý giá. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật những tin tức nóng hổi nhất nhé.